Tấn công giúp bạn thắng các trận đấu, nhưng phòng thủ mới mang lại danh hiệu. Câu nói nổi tiếng của Sir Alex Ferguson đã diễn tả rất đúng thực trạng của Arsenal trong hơn 10 năm vừa qua. Kể từ lần gần nhất vô địch giải Ngoại hạng Anh, câu lạc bộ thành London chưa bao giờ thiếu những cái tên đẳng cấp trên hàng công. Nhưng những sai lầm tai hại ở tuyến dưới đã khiến cho pháo thủ nhiều lần lỡ hẹn với ngôi vương của xứ sở sương mù. Mọi chuyện chỉ thay đổi khi một trung vệ trẻ quay lại Arsenal và đang cùng các đồng đội tạo thành hàng phòng ngự vững chãi nhất giải Ngoại hạng Anh. Đó chính là người được nhắc đến trong clip ngày hôm nay, William Saliba, một nhân tố hứa hẹn sẽ làm thay đổi lịch sử Arsenal trong tương lai. William Saliba sinh ngày 24 tháng 3 năm 2001 tại ngoại ô thủ đô Paris của Pháp. Như phần lớn những đứa trẻ của xứ sở lục lăng lúc bấy giờ, hậu vệ tương lai của pháo thủ rất thần tượng tiền đạo Thierry Henry. Khi chưa đầy 6 tuổi, cậu bé William được nhìn huyền thoại của bóng đá Pháp dẫn dắt Arsenal chơi trận chung kết Champions League và ngay lập tức đem lòng hâm mộ đội bóng thành London. 2 năm sau, William Saliba gia nhập đội bóng địa phương AS Bonby và được làm đồng đội với cậu bé vàng của bóng đá Pháp sau này, đó là Kylian Mbappé. Một điều may mắn đến với trung vệ tương lai của pháo thủ là anh đã được dìu dắt bởi chính cha của Kylian là Wilfried Mbappé. Chiến lược gia này rất nhiệt tình chỉ dạy hai mầm non trẻ và đã mạnh dạn thử nghiệm Saliba ở cả vị trí tiền đạo lẫn tiền vệ. Cầu thủ trẻ ở đội bóng quê hương trong 4 năm rồi chuyển sang một câu lạc bộ lớn hơn là Montpellier. Những năm tháng chơi ở tuyến giữa và hàng tấn công dù giúp William Saliba trưởng thành về tư duy chiến thuật nhưng vẫn chưa phát huy hết khả năng của cầu thủ này. Anh được huấn luyện viên trưởng kéo xuống đá trung vệ và ngay lập tức thể hiện tiềm năng của mình. Việc chơi tốt ở trung tâm hàng phòng ngự giúp tài năng trẻ sớm được các đội bóng có tên tuổi để ý đến. Một cái tên quen thuộc của Ligue 1 là Saint-Étienne đã nhìn ra tố chất của Saliba và đưa hậu vệ này đến với bóng đá đỉnh cao. 16 trận trong mùa giải đầu tiên chơi tại giải đấu hạng cao nhất ở Pháp đã biến chàng trai đến từ Bonby trở thành một cái tên tiềm năng trên thị trường chuyển nhượng. May mắn đã mỉm cười với William Saliba khi mà đội bóng nhiệt tình tiếp cận anh nhất lại chính là câu lạc bộ trong mơ Arsenal. Đội bóng thành London nhận được sự đồng ý rất nhanh của tài năng trẻ và chính thức sở hữu trung vệ tương lai của đội tuyển Pháp. Sau này trong một cuộc phỏng vấn, William Saliba nói rằng gia nhập pháo thủ là quyết định tương đối dễ dàng. Anh lấy được lòng của rất nhiều Gunner bằng phát biểu: "Khi biết được Arsenal quan tâm, bạn chắc chắn sẽ rất hạnh phúc. Tôi không cần suy nghĩ để đưa ra quyết định. Đó là một lựa chọn rất dễ dàng. Ngay khi biết được Arsenal quan tâm, tôi đã muốn đến đây." Tuy vậy, những năm tháng đầu tiên thuộc biên chế pháo thủ diễn ra tương đối khó khăn với trung vệ trẻ. Anh phải ở lại Saint-Étienne thêm 1 năm theo hợp đồng cho mượn và đã gây ấn tượng mạnh khi giúp đội bóng này đoạt ngôi Á quân Cúp Quốc gia Pháp mùa giải 2019-2020. Phong độ tốt này ngay lập tức gây chú ý đối với huấn luyện viên Mikel Arteta và chiến lược gia người Tây Ban Nha đã cho gọi Saliba về để chuẩn bị cho mùa giải mới. Anh nhận áo số 4 và được ra sân vài trận đấu trong giải giao hữu. Tuy nhiên, như vậy là không đủ để trung vệ trẻ tìm được chỗ đứng trong đội hình pháo thủ và bị đẩy xuống chơi ở đội U23 Arsenal trong nửa năm. Tháng 1 năm 2021, cầu thủ này tiếp tục được đem cho Nice mượn và 6 tháng sau thì chuyển tới Marseille theo diện tương tự. Tưởng như trung vệ người Pháp sẽ chìm nghỉm như bao tài năng trẻ từng rời Emirates, không kèn, không trống, thì sự quyết tâm đã giúp cho anh tạo ra cơ hội của riêng mình. Trong màu áo Marseille, Saliba đã khiến không chỉ những người ở Arsenal mà tất cả thế giới bóng đá phải biết đến tên anh. Hậu vệ trẻ đã chơi 52 trận cho đội bóng thành phố cảng nước Pháp và giúp đội bóng này vào tới tận bán kết cúp C3 cùng việc đoạt vé tham dự Champions League. Màn trình diễn quá thuyết phục biến người con lưu lạc của sân Emirates thành cầu thủ trẻ xuất sắc nhất Ligue 1 và có trận ra mắt đội tuyển Pháp. Không những vậy, đội bóng chủ quản Arsenal đã ngay lập tức gọi Saliba trở về thêm một lần nữa và trao cho anh một vị trí ở trung tâm hàng thủ. Đến tận khi quá trình chuẩn bị cho mùa giải năm nay bắt đầu, nhiều Gunner vẫn còn tưởng hậu vệ 21 tuổi người Pháp là một bản hợp đồng mới của đội bóng thành London. Và quả thực, cầu thủ này đã chơi như một bom tấn trong những tháng đầu tiên ở Ngoại hạng Anh. Saliba gây ấn tượng ngay trong trận đấu mở màn khi Arsenal gặp một đối thủ rất khó chơi là Crystal Palace. Hậu vệ trẻ đã đợi hơn 1.000 ngày để có trận đấu ra mắt pháo thủ và anh đã biến vòng đấu đầu tiên của giải Ngoại hạng Anh thành show diễn của riêng mình. 100% tranh chấp thành công, 7 lần thu hồi bóng, 6 pha cản phá và không lần nào bị đối thủ qua mặt là những thông số quá ấn tượng với cầu thủ lần đầu tiên chơi bóng ở Premier League. Các khán giả bắt đầu phát cuồng với hậu vệ người Pháp, còn Gary Neville thì so sánh Saliba với trung vệ huyền thoại Rio Ferdinand. Những trận cầu tiếp theo, hậu vệ 21 tuổi tiếp tục chơi ở một đẳng cấp rất cao để chứng minh mình chính là một trong những trung vệ hay nhất của giải Ngoại hạng Anh mùa giải này. Không chỉ xuất sắc trong phòng ngự, William Saliba còn rất hiệu quả trong những đợt tấn công.
Trong trận cầu giữa pháo thủ và Bournemouth ở vòng 3 giải Ngoại hạng Anh, trung vệ người Pháp có cơ hội khi nhận bóng trong vòng cấm của đội bạn. Cầu thủ 21 tuổi ngay lập tức dùng chân trái rất ngoan của mình vẽ một đường bóng cầu vồng về phía xa khung thành để đem về chiến thắng cho pháo thủ. Trên khán đài ngày hôm đó, các Gunners đã bắt đầu hát vang bài hát Tequila để ca ngợi trung vệ người Pháp. Với những fan hâm mộ của pháo thủ, William Saliba giờ đây không khác gì một thức uống hảo hạng làm họ mê đắm mỗi cuối tuần. Để hiểu rõ hơn về những đóng góp của William Saliba cho hàng phòng ngự pháo thủ, chúng ta hãy dành thời gian để phân tích điểm mạnh trong lối chơi của cầu thủ này. Sở hữu một thân hình hộ Pháp với chiều cao 1m93 và cân nặng 92 kg, trung vệ người Pháp có khả năng tranh chấp cực tốt. Anh tận dụng tối đa lợi thế của mình trong những pha đối đầu với đối phương cả trên không lẫn bóng sệt và thường xuyên có tỷ lệ chiến thắng khi tranh chấp là 100% trong các trận cầu đầu mùa giải. Tuy vậy, cầu thủ người Pháp tuyệt nhiên không phải là mẫu trung vệ chơi thiên về thể lực và muốn giải quyết các tình huống bằng những pha xoạc bóng hay phạm lỗi. William Saliba chọn cho mình kiểu chơi đầu óc và chú trọng vào việc đọc tình huống. Cách đá này biến cầu thủ 21 tuổi thường xuyên trở thành người có vai trò bọc lót cho hai người đồng đội là Gabriel Magalhaes và Ben White. Một điểm mạnh khác của ngôi sao thuộc biên chế pháo thủ đó là khả năng chơi chân cực tốt. William Saliba không hề ngại việc giữ bóng trong chân lâu và luôn có sẵn trong đầu phương án thoát pressing từ đối thủ. Rất nhiều lần trong mùa giải này, trung vệ sinh năm 2001 thể hiện sự khéo léo khi xoay sở rất tốt trong không gian hẹp rồi tìm kiếm cơ hội tịnh tiến bóng lên phía trên. Với việc sở hữu tỷ lệ chuyền bóng chính xác rất cao ở mọi cự ly, cầu thủ người Pháp đóng góp lớn vào việc triển khai lối chơi của pháo thủ cả về tấn công lẫn phòng ngự. Thêm vào đó là việc trung vệ người Pháp không chỉ biết chuyền về hay chuyền ngang mà luôn sẵn sàng đẩy bóng lên phía trên và thực hiện những pha xâm nhập vào 1/3 cuối sân của đối thủ. Nhìn cách William Saliba thi đấu, người ta dễ dàng so sánh anh như một phiên bản tổng hợp những điều tốt nhất của hai người đồng đội chơi cạnh. Trung vệ người Pháp có được thể hình cùng khả năng tranh chấp của Gabriel Magalhaes và óc phán đoán cùng sự điềm tĩnh của Ben White. Ba cầu thủ này cùng với Zinchenko và Ramsdale đã giúp cho pháo thủ có được hàng phòng ngự hay nhất Premier League mùa này. Trên mặt trận tấn công, những năm tháng đá ở vị trí tiền vệ và tiền đạo giúp cho Saliba luôn biết cách thoát pressing và chọn những vị trí đứng tốt nhất để gây áp lực lên cầu môn đối bạn. 14 trận ở giải Ngoại hạng Anh mùa này, cựu cầu thủ của Marseille đã có 2 bàn thắng cùng 1 kiến tạo. Những thông số không khỏi làm ta liên tưởng tới Virgil van Dijk giai đoạn mới tới Liverpool. Tựu chung lại, với việc sở hữu Saliba trong đội hình thì lần đầu tiên sau hơn 10 năm, pháo thủ thành London vẫn có một trung vệ đẳng cấp thế giới. Trung vệ người Pháp hiện tại có thể thua kém những Ruben Dias, Van Dijk hay Thiago Silva ở kinh nghiệm thi đấu. Tuy nhiên, nếu xét về kỹ năng và sự ổn định trong giai đoạn gần đây, thì hậu vệ 21 tuổi hoàn toàn có thể xếp chung mâm với những người đàn anh kể trên. Như vậy là sau thời kỳ tăm tối với những trung vệ thường xuyên mắc sai lầm và báo hại đồng đội, thì cuối cùng đội chủ sân Emirates cũng đã có một William Saliba chơi rất xuất sắc và bản lĩnh. Hy vọng với sự vững chãi nơi hàng thủ và một hàng công đầy bùng nổ, pháo thủ thành London có thể thành công trong việc chinh phục cúp bạc Premier League trong mùa giải năm nay.